Chuông khơi lại quá khứ, tiếng chuông lấp đầy hiện tại, tiếng chuông ghi lại một khoảnh khắc nào đó trong đời chúng ta, và tiếng chuông khơi lại một ngày mới. Vâng, và tiếp theo chương trình ngày hôm nay, xin kính mời các thầy cô và các bạn cùng thưởng thức tiết mục múa Tiếng chuông ngày mới do chi đoàn 12C thể hiện.